Xin chào quý cô chú. Quý vị có bao giờ thấy lạ không? Mỗi sáng thức dậy, quý vị uống một nắm các loại vitamin, dầu cá, viên canxi và tin rằng mình đang làm mọi thứ đúng để bảo vệ sức khỏe tim mạch và xương khớp. Nhưng quý vị có bao giờ nghĩ rằng chính viên uống bổ mà mình tin tưởng lại có thể đang âm thầm tích tụ độc tố và gây chảy máu nội tạng không? Tôi đã có một bệnh nhân 68 tuổi. Ông ấy là một giáo viên về hưu, làm mọi thứ đúng đắn, uống nhiều loại vitamin E, dầu cá đầy đủ mỗi ngày. Nhưng rồi một ngày, ông phải nhập viện khẩn cấp vì bị chảy máu nội tạng nguy hiểm. Thủ phạm chính là một loại vitamin mà ông tin rằng đang bảo vệ tim mình. Sau tuổi 60, cách cơ thể mình hấp thu, xử lý và đào thải dưỡng chất thay đổi hoàn toàn. Triết lý mà người Nhật vẫn luôn tin tưởng là thức ăn là thuốc, nhưng quá nhiều thuốc sẽ trở thành chất độc. Viên uống bổ sung của quý vị không còn được đào thải nhanh như trước nữa. Quý vị đang dùng những loại vitamin, khoáng chất liều cao mà không hề biết rằng chúng có thể gây độc gan, tích tụ trong động mạch hoặc làm loãng máu nguy hiểm khi kết hợp với thuốc tây. Hôm nay, tôi sẽ giúp quý vị tránh xa cạm bẫy của những viên uống bổ tưởng chừng vô hại đó. Tôi sẽ chỉ ra 5 loại vitamin cực kỳ nguy hiểm nếu quý vị đã ngoài 60 và 5 loại quý vị thực sự cần để giữ tim, xương và não khỏe mạnh. Quý cô chú hãy ở lại cùng tôi xem hết video này vì nó sẽ giúp thay đổi sức khỏe cuộc sống của quý vị. Quý vị sẽ biết tại sao viên canxi quý vị uống để ngừa loãng xương lại có thể tăng 22% nguy cơ đau tim và cách bổ sung canxi an toàn tuyệt đối, không làm vôi hóa động mạch. Quý vị sẽ hiểu tại sao tình trạng mệt mỏi, sương mù não, tê bì tay chân mà quý vị nghĩ là già lại có thể là thiếu hụt vitamin B12, có thể đảo ngược, và tại sao liều cao B6 có thể gây tổn thương thần kinh vĩnh viễn. Giải pháp ở đây không phải là bỏ hết thuốc bổ, mà là bổ sung một cách có chủ đích và thông minh. Hãy cùng tôi bắt đầu ngay với loại vitamin đầu tiên, loại mà bệnh nhân của tôi đã phải ngừng ngay lập tức. Vitamin E, viên uống bảo vệ tim, nhưng lại là kẻ thù của máu loãng. 1. Vitamin E, kẻ thù thầm lặng của máu loãng. Vitamin E được ca ngợi là tốt cho tim mạch, và đúng là trong thực phẩm thì nó rất tốt. Nhưng khi ở dạng viên uống bổ sung, câu chuyện hoàn toàn khác biệt, đặc biệt là sau tuổi 60. Sau tuổi 60, gan của quý vị xử lý các vitamin tan trong chất béo chậm hơn, khiến vitamin E dễ tích tụ lại. Nếu quý vị đang dùng bất kỳ loại thuốc làm loãng máu nào như aspirin, warfarin hay Plavix, việc kết hợp với vitamin E liều cao, thượng 400 IU một ngày, sẽ làm máu quý vị loãng một cách nguy hiểm. Một nghiên cứu năm 2005 của John Hopkins đã phát hiện ra rằng vitamin E liều cao làm tăng nguy cơ tử vong ở người tuổi cao hơn. Ông chú bệnh nhân của tôi, người đã dùng 400 IU vitamin E mỗi ngày cùng với aspirin, đã bị bầm tím chỉ từ những va chạm nhỏ, chỉ cần thêm một tuần nữa là có thể bị chảy máu nội tạng. Hãy tuyệt đối không dùng viên uống bổ sung vitamin E nếu quý vị đang dùng thuốc làm loãng máu. Thay vào đó, hãy lấy vitamin E từ thực phẩm như hạnh nhân, hạt hướng dương hay rau binai. Tiếp theo là một loại vitamin rất cần thiết cho thị lực, nhưng ở dạng viên uống, nó lại là một chất độc tích tụ trong gan. Quý vị có đoán được đó là gì không? 2. Vitamin A, thận trọng với liều lượng. Vitamin A rất cần thiết cho thị lực, chức năng miễn dịch và da. Tuy nhiên, cũng giống như vitamin E, đây là vitamin tan trong chất béo và được lưu trữ trong gan. Đối với người lớn tuổi, bất cứ liều lượng nào trên 3.000 IU mỗi ngày đều có thể gây độc. Hầu hết các loại multivitamin trên thị trường đều chứa từ 5.000 đến 10.000 IU, vượt quá ngưỡng an toàn. Ngộ độc vitamin E có thể dẫn đến tổn thương gan, gãy xương, chóng mặt và buồn nôn. Trong chế độ ăn uống truyền thống Nhật Bản, họ nhận vitamin A từ khoai lang, cà rốt và rong biển dưới dạng beta-carotene. Đây là điểm mấu chốt. Beta-carotene an toàn vì cơ thể quý vị chỉ chuyển đổi đủ lượng vitamin A cần thiết, có cơ chế tự điều chỉnh. Ngược lại, retinol tổng hợp trong viên uống thì không có cơ chế tự điều chỉnh này và dễ dàng tích tụ trong gan. Hãy kiểm tra nhãn mác. Nếu multivitamin của quý vị chứa hơn 3.000 IU retinol, đó là quá nhiều. Loại vitamin tiếp theo là một thành viên của nhóm B. Chúng ta thường nghĩ vitamin B là an toàn, nhưng loại này liều cao lại có thể gây tổn thương thần kinh vĩnh viễn. 3. Vitamin B6, nguy cơ tổn thương thần kinh vĩnh viễn.
Chúng ta thường nghĩ vitamin nhóm B là an toàn vì chúng tan trong nước. Tuy nhiên, B6 là một ngoại lệ. Liều cao trên 100mg mỗi ngày có thể gây ra tổn thương thần kinh vĩnh viễn, bệnh thần kinh ngoại biên. Biểu hiện bằng cảm giác tê bì, ngứa ranh ở tay và chân. Một bệnh nhân là kỹ sư về hưu, 70 tuổi, dùng B-complex liều cao cho triệu chứng mệt mỏi. Sau 1 năm, ông ấy không còn cảm giác ở ngón tay, và dù đã ngừng bổ sung, một số tổn thương thần kinh vẫn là vĩnh viễn, khiến ông không thể chơi guitar được nữa. Lượng an toàn cho người lớn tuổi chỉ là 1.5 đến 1.7 mg. Một viên 100 mg, nghĩa là quý vị đang uống gấp 60 lần liều cần thiết. Hãy kiểm tra nhãn B-complex và cố gắng duy trì dưới 10 mg. Loại thứ tư có lẽ là loại gây sốc lớn nhất, viên uống canxi mà quý vị dùng để bảo vệ xương, lại có thể tăng nguy cơ đau tim ở người lớn tuổi. 4. Canxi dạng viên uống, tăng nguy cơ vôi hóa động mạch. Trong nhiều thập kỷ, chúng ta được khuyên dùng canxi để ngăn ngừa loãng xương. Điều này đúng với canxi từ thực phẩm, nhưng lại nguy hiểm với canxi dạng viên uống bổ sung. Canxi từ viên uống không đi thẳng đến xương, mà lưu thông trong máu. Ở người trên 60 tuổi, đặc biệt là phụ nữ mãn kinh, canxi dễ lắng động trong động mạch, gây vôi hóa động mạch. Một nghiên cứu năm 2016 trên tạp chí Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ phát hiện canxi dạng viên uống tăng 22% nguy cơ đau tim ở người lớn tuổi. Điều thiếu sót quan trọng là canxi trong viên uống thường thiếu vitamin K2, chất giúp điều hướng canxi đến xương, chứ không phải động mạch. Hãy lấy canxi từ thực phẩm trước, rau xanh, cá mòi. Nếu cần bổ sung, tuyệt đối phải uống kèm K2 và D3 và không dùng quá 500mg mỗi lần, vì cơ thể không thể hấp thu nhiều hơn mức đó, phần thừa sẽ đi tìm chỗ lắng đọng. Loại cuối cùng là loại mà nhiều người Nhật Bản cũng ngạc nhiên, dầu cá dạng viên nén, một sản phẩm được cho là tốt cho tim mạch, lại là một nguy cơ tiềm ẩn gây chảy máu trong não nếu quý vị bị té ngã nhẹ. 5. Dầu cá dạng viên nén, nguy cơ chảy máu nội tạng. Dầu cá rất tốt, nhưng chỉ khi quý vị ăn cá hồi, cá mòi, cá thu. Dầu cá dạng viên nén liều cao lại mang đến rủi ro đáng kể. Một viên có thể chứa 1.000mg omega 3. Uống 2 đến 3 viên mỗi ngày, 3.000mg là quá nhiều cho người lớn tuổi, đặc biệt là nếu đang dùng thuốc làm loãng máu. Dầu cá là chất chống đông máu tự nhiên, kết hợp với thuốc làm loãng máu, warfarin, aspirin, làm tăng vọt nguy cơ chảy máu. Một bệnh nhân 75 tuổi dùng warfarin và dầu cá đã bị té ngã nhẹ, nhưng máu lại chảy vào não, subdural hematoma, và phải phẫu thuật khẩn cấp. Hãy ăn cá béo, cá hồi, cá mòi, cá thu 2 đến 3 lần mỗi tuần. Liều omega 3 từ thực phẩm an toàn và cung cấp trọn vẹn protein, khoáng chất. Tuyệt đối không dùng viên uống cô đặc nếu đang dùng thuốc loãng máu mà chưa được bác sĩ chấp thuận. Quý cô chú thấy đó, viên uống bổ sung có thể là con dao hai lưỡi nếu chúng ta không hiểu cơ chế hoạt động của nó sau tuổi 60. Nhưng đừng quá lo lắng. Bên cạnh 5 loại cần tránh, vẫn có 5 loại vitamin và khoáng chất thật sự cần thiết mà người lớn tuổi thường xuyên thiếu hụt. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu ngay bây giờ. 1. Vitamin D3. Vitamin D3 là loại quan trọng nhất đối với người trên 60 tuổi, nhưng lại là loại người lớn tuổi dễ bị thiếu hụt nhất. Sau tuổi 60, da quý vị sản xuất ít hơn 75% vitamin D từ ánh nắng mặt trời so với khi còn trẻ. Điều này có nghĩa là, ngay cả khi quý vị ra ngoài nắng mỗi ngày, quý vị vẫn có thể bị thiếu hụt nghiêm trọng. Thiếu D3 không chỉ làm tăng nguy cơ gãy xương, yếu cơ, té ngã, mà nghiên cứu mới còn liên kết vitamin D thấp với suy giảm nhận thức, trầm cảm và bệnh tim. Hầu hết người lớn tuổi cần bổ sung 2.000 đến 4.000 IU mỗi ngày. Liều này rất an toàn, vì độc tố chỉ xảy ra khi dùng 10.000 IU trở lên liên tục trong nhiều tháng. Phải là D3, dạng hoạt động, chứ không phải D2 tổng hợp kém hiệu quả. Vitamin D3 là loại tan trong chất béo. Vì vậy, quý vị nên uống cùng với một bữa ăn có chất béo, như bơ, dầu ô liu hoặc hạt, để hấp thu tốt nhất. Quý vị có bao giờ thấy mệt mỏi, sương mù não, hoặc đôi khi quên mất mình vừa định làm gì không? Nhiều người nghĩ đó là già, nhưng đó có thể là dấu hiệu của sự thiếu hụt vitamin mà chúng ta có thể đảo ngược hoàn toàn. 2. Vitamin B12, chìa khóa cho trí nhớ và thần kinh.
B12 là một vitamin cực kỳ quan trọng sau tuổi 60, nhưng lại là loại khó hấp thu nhất. Khác với các vitamin khác, B12 cần axit dạ dày để được hấp thu. Sau tuổi 60, dạ dày sản xuất ít axit hơn, khiến cơ thể không thể hấp thu B12 hiệu quả dù quý vị ăn đủ cá hay thịt. Tôi đã từng chứng kiến những bệnh nhân lớn tuổi bị chẩn đoán nhầm là Alzheimer giai đoạn đầu vì các triệu chứng như mệt mỏi, sương mù não, mất trí nhớ, tê bì tay chân. Sau khi được bổ sung B12, chức năng nhận thức của họ đã hồi phục. Đây gọi là sa sút trí tuệ có thể đảo ngược từ thiếu hụt vitamin. Hãy tìm dạng methylcobalamin, dạng hoạt động. Dạng ngậm dưới lưỡi sublingual là tốt nhất, vì nó bỏ qua vấn đề axit dạ dày. Dùng 500 đến 1.000 microgram mỗi ngày. Nó tan trong nước, nên quý vị không cần lo lắng về việc quá liều. Magie, giúp ngủ ngon và chống chuột rút. Hơn 50% người lớn tuổi bị thiếu magie, và đây là một bi kịch. Magie tham gia vào hơn 300 phản ứng của enzyme, bao gồm chức năng cơ, nhịp tim, huyết áp và đặc biệt là giấc ngủ. Magie bị cạn kiệt do chế độ ăn uống hiện đại, đất nghèo nắng chất và do một số loại thuốc phổ biến mà người lớn tuổi hay dùng, như thuốc lợi tiểu. Nếu quý vị bị chuột rút cơ bắp, đặc biệt là vào ban đêm, mất ngủ, lo lắng hoặc nhịp tim không đều, rất có thể quý vị đang thiếu magie. Hãy dùng magie glycinate vì nó được hấp thu tốt nhất và không gây tiêu chảy như magie oxit. Dùng 300 đến 400 microgram ngay trước khi đi ngủ. Magie có tính năng làm dịu, giúp cơ bắp rảnh rỗi và cải thiện chất lượng giấc ngủ. Nếu quý vị đang lo lắng về nguy cơ canxi lắng đọng trong động mạch, thì đây là loại vitamin quý vị phải dùng ngay lập tức. Nó giống như người hướng dẫn, điều khiển canxi đi đúng chỗ cần đến hơn. 4. Vitamin K2, đạo diễn dẫn dắt canxi. Đây là mảnh ghép còn thiếu trong chế độ ăn phương Tây, nhưng lại là chìa khóa để giải quyết vấn đề canxi nguy hiểm mà chúng ta đã nói ở phần trước. Vai trò quan trọng của K2 là hoạt hóa các protein, giúp điều hướng canxi đến xương và răng, đồng thời ngăn chặn canxi lắng đọng vào các mô mềm, động mạch, thận hay khớp. Người Nhật Bản có xương chắc khỏe dù ít uống sữa là nhờ họ ăn natto, đậu xanh lên men. Nguồn K2 tự nhiên dồi dào nhất, K2 chính là chất giúp canxi đi đến xương, chứ không nằm lại ở động mạch. Bộ ba hoàn hảo, K2 hoạt động hiệp nhịp với D3 và magie. D3 giúp hấp thu canxi, magie kích hoạt D3 và K2 điều hướng canxi. Bổ sung 100 đến 200 microgram K2 mỗi ngày. Dạng MK7 có trong natto được khuyến nghị vì nó kéo dài tác dụng lâu hơn trong cơ thể. 5. Omega 3, từ thực phẩm, chứ không phải từ viên uống. Chúng ta đã cảnh báo về viên uống dầu cá liều cao, nhưng điều đó không có nghĩa là omega 3 không cần thiết cho sức khỏe tim và não. Cách tốt nhất để nhận omega 3 là ăn cá béo, như cá hồi, cá mòi, 2 đến 3 lần mỗi tuần. Nghiên cứu cho thấy việc tiêu thụ cá thường xuyên giúp giảm 40% nguy cơ Alzheimer. Omega 3 từ thực phẩm không chỉ an toàn hơn mà còn cung cấp trọn vẹn protein, selenium và vitamin D. Hãy tin tưởng vào thực phẩm. Nếu quý vị tuyệt đối không ăn được cá, hãy cân nhắc dùng omega 3 chiết xuất từ tảo biển, liều thấp hơn và an toàn hơn so với viên uống dầu cá cô đặc. Thưa quý cô chú, quý vị đã có trong tay danh sách 10 loại vitamin quan trọng nhất. Giờ đây, quý vị đã có đủ kiến thức để chuyển từ việc uống một nắm thuốc mỗi ngày sang bổ sung có mục tiêu. Tôi có một lời khuyên chân thành và quan trọng nhất. Xin quý cô chú hãy mang tất cả các loại viên uống đang dùng đến bác sĩ hoặc dược sĩ để kiểm tra tương tác và xác định xem mình có thực sự cần chúng hay không. Kiến thức chính là chất bổ sung tốt nhất. Quý cô chú có đang dùng một trong 10 loại vitamin mà chúng ta đã thảo luận không? Quý vị sẽ thực hiện thay đổi nào sau khi xem video này? Hãy để lại bình luận bên dưới. Tôi rất muốn lắng nghe những chia sẻ thật lòng và kinh nghiệm thực tế của quý vị. Nếu thông tin này có giá trị, xin quý vị hãy chia sẻ nó với bất kỳ ai trên 60 tuổi đang dùng nhiều loại viên uống bổ sung.
Việc này có thể cứu ai đó khỏi một tương tác nguy hiểm hoặc sự thiếu hụt nghiêm trọng. Chúng tôi đã tạo một danh sách kiểm tra bổ sung miễn phí ở phần mô tả. Nó liệt kê tất cả 10 loại vitamin đã thảo luận, liều lượng an toàn, thời điểm uống và những việc cần tránh. Nếu quý vị thấy giá trị trong tập này, xin hãy nhấn nút đăng ký kênh, subscribe. Chúng tôi phát hành các tập mới hàng tuần đề cập đến các chủ đề quan trọng với người trên 50 tuổi. Sức khỏe tim, chức năng não, dinh dưỡng, khoa học thực tế, giải pháp thực tế. Xin chân thành cảm ơn quý cô chú đã dành thời gian quý báu của mình để theo dõi. Chúc quý vị luôn khỏe mạnh, luôn tò mò và luôn tin tưởng vào cơ thể mình. Xin chào và hẹn gặp lại ở video lần tới.